Hôm nay công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ đèn hậu sâu cho dòng xe Mercedes phiên đại mãn Mercedes GLC 300. Bộ đèn hậu sâu là sản phẩm chính hãng của Mercedes được sản xuất tại Đức theo tiêu chuẩn của Mercedes. Đây, trên thân đèn có logo Mercedes, ký hiệu của Mercedes. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm phụ tùng cho các dòng xe Mercedes cũng như các dòng xe nhập Mỹ và nhập châu Âu, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ, chúng tôi để tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.